Xin chào tất cả mọi người, hôm nay chúng ta lại khám phá tòa thánh Tây Ninh nữa ha. Nghe nó hơi nhàm chán nhưng sẽ có điều đặc biệt để mọi người cùng biết đến nhiều hơn khi viếng thăm nơi này. Thật ra thì cũng có vài lời yêu cầu của mấy người bạn muốn biết thêm về con Long Mã và ba vị Phật ở phía sau trên nóc tòa thánh về nguồn gốc cũng như là ý nghĩa. Trước khi đến với thông tin đó thì mình sẽ dạo một vòng rồi nói sơ qua các kiến trúc phía trước của tòa thánh. Chúng ta bắt đầu từ cửa chính môn. Khi đi vào thấy ba cái tháp. Tháp ở chính giữa chính là tháp của Đức Phạm Hộ Pháp. Tháp bên tay phải là Đức Cao Thượng Phẩm. Tháp bên tay trái là Đức Cao Thượng Sanh. Tiếp đến chúng ta đến với chỗ con ngựa màu trắng. Biết sao mình nói như vậy không? Dân Tây Ninh thường hẹn gặp nhau ở chùa tòa thánh mà mọi người hay đứng khu vực của Thái tử Siddhartha. Ngồi trên lưng ngựa đi tìm đạo, mọi người hay gọi là con ngựa màu trắng. Sau tượng là toàn bộ sân cỏ gọi là Đại Đồng Xã. Tiếp theo phía sau là Củ Trùng Thiên. Tiếp đến là cây Bồ Đề, mà cây này là cây con chiết từ cây Bồ Đề của chùa Ấn Độ cho tòa thánh vào năm 1953. Tiếp đến là cột phướng cao 18 m, có lá phướng dài 12 m và rộng 1,2 m. Sau đó mới đến đền thánh. Trên nóc đền thánh thì có con Long Mã, mọi người không biết cứ nhầm lẫn với con Kỳ Lân. Thật ra là hai con này khác nhau. Rồi, và bây giờ chúng ta đến vấn đề chính là tìm hiểu con Long Mã, rồi tiếp đến phía sau là Tam Thế Phật Đài, tức là ba vị Phật đứng trên nóc Bát Quái Đài. Bây giờ chúng ta đến với con Long Mã. Đây là một sinh vật truyền thuyết có hình dáng như một con ngựa, với vảy kỳ lân và đầu rồng. Đó là linh vật kết hợp giữa rồng và ngựa. Riêng mình thấy thì con Long Mã ở các điện thờ, miếu tại Việt Nam nước ta thì rất là nhiều. Kỳ lân cũng là một biểu tượng cho sự thông thái, trường thọ và cao quý. Mình từng nghe qua là kỳ lân đó là sự kết hợp giữa kỳ là con đực và có một chiếc sừng ở giữa trán, và lân là con cái. Mình nghe vậy không biết đúng hay không. Nếu bạn nào biết thì góp ý kiến bình luận bên dưới để thông não mình xíu ha. Chúng ta quay lại với con kỳ lân tại tòa thánh, đứng trên nửa quả địa cầu, mang hà đồ chạy về hướng Tây, mặt quay về hướng Đông. Có hàm ý đạo phát ư Đông, di ư Tây, phản hồi ư Đông, tức là đạo xuất phát từ phương Đông, truyền qua phương Tây, rồi cũng trở về phương Đông. Và rồi, ta đến với phần cuối cùng, phía sau con Long Mã đó là Tam Thế Phật Đài. Trên nóc Bát Quái Đài là một đài trong 12 đài của đền thánh, nơi đây gọi là Tam Thế Phật Đài. Thì mình cũng xin nói rõ là mình đang nói về tòa thánh nha mọi người. Vì theo mình biết được giữa đạo Phật và đạo Cao Đài có nét tương đồng. Điều dễ hiểu là đạo Cao Đài có thờ Phật và cả Chúa nữa. Nên trên cánh cửa chánh môn có dòng chữ Đại Đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Ở đây mình nói về tòa thánh cho mọi người cùng biết đến thêm, chứ mình không có thiên về đạo nào cả, vì mình chưa có theo đạo nào hết. Vả lại ngẫm nghĩ nhìn chung tất cả các đạo thì đạo nào cũng dạy cho chúng ta tích đức hành thiện, dạy lời hay, ý đẹp, loại bỏ cái xấu, nêu gương cái tốt. Và rồi chúng ta đi tìm hiểu tại sao lại có tên là Tam Thế Phật Đài. Tam ở đây tức là ba, thế có hai niệm là thời thế và thế giới. Phật là bậc cao nhất trong bát hồn Phật vị. Vậy Tam Thế Phật được hiểu là ba vị đứng đầu của tạo hóa và vận hành theo chu kỳ tiến hóa của thời thế. Trong đạo học của Đại Đạo Tam Kỳ Phổ Độ, để hình tượng trên nóc nhà bát quái tức là dịch chuyển càn khôn vũ trụ trong thời kỳ thượng ngương. Theo triết lý vận hành về thời thế, thì ba vị này biểu hiện cho ba thời kỳ thượng ngương, trung ngương và hạ ngương. Thượng ngương là Baraha Phật, là vị Phật mặc bào giáp kho giáp đứng trên con thiên nga, quay mặt về phía Tây, tay phải bắt ấn khai ngương, tay trái nắm Bửu Châu, gọi là thần sáng tạo và thể hiện ở ngôi thứ nhất là Phật. Trong càn khôn vũ trụ chuyển đổi qua ba thời kỳ tức gọi là thượng ngương, là thánh đức. Vì khi con người sinh ra là bản chất hiền lành, thật thà, hòa nhập với thiên nhiên nên nguồn gốc của loài người là thánh thiện. Bào giáp, kho giáp đó cũng chính là đạo đức thuần túy. Trung ngương là Siva Phật, là vị có màu xanh, đứng trên con rắn 7 đầu, quay về phía Bắc, miệng thổi ống tiêu, gọi là thần tranh đấu, thể hiện ngôi thứ hai là Pháp. Trung ngương là ngương tranh đấu, va chạm với môi trường sinh hoạt, trí não ngày càng tiến bộ, cuộc sống ngày càng văn minh. Cái đạo đức đẩy lùi dần nhường chỗ cho cái sống, hoạt động theo bản năng sinh tồn, mạnh thắng yếu thua,
là loại bỏ những sự chậm chạp yếu kém, tức là cải thiện đời sống. Cầm ống tiêu thổi là tiếng gọi của mẹ, thổi lên khúc ru êm ả kêu gọi yêu thương. Hạ Ngương là Chúa Giêsu, là vị ở trần đứng trên con dao long, tức là cá hóa rồng, quay mặt về hướng nam. Tay phải ấn gươm, tay trái chống nạnh gọi là thần hủy diệt để thể hiện ngôi thứ ba là Tăng. Hạ gương là gương bảo toàn, hay còn gọi là gương hủy diệt, gương tái tạo. Con người càng văn minh thì trí não càng nhạy bén, tinh xảo, càng thâm hiểm và càng nặng về vật chất hơn tinh thần. Những cuộc chiến tranh tàn bạo hại nhau chứng tỏ uy quyền. Tam giáo ra đời dạy dỗ cho con người dừng bớt lại tội ác đó, vì đó là nghiệp báo. Từ những thông tin trên thì cho chúng ta một cái nhìn tổng thể và khái quát. Ý niệm từ trên nóc của tòa thánh có ý nghĩa vô cùng to lớn, mà bấy lâu chúng ta chỉ nghĩ đơn thuần đó là những bức tượng của các vị Phật. Chỉ có việc đi sâu tìm hiểu mới nhận ra giá trị thật của những bức tượng. Thật ra thì ba vị Phật trên mình chỉ mới nói theo triết lý vận hành về thời thế, ngoài ra còn có giá trị triết lý vận hành về thế giới. Mình sẽ nói kế tiếp sau đây, cũng rất thú vị. Mọi người đừng quên like cũng như đăng ký để ủng hộ mình nha. Còn bây giờ chúng ta tiếp đến phần triết lý vận hành về thế giới. Varaha Phật thể hiện ngôi thứ nhất là Phật khi đấng ngôi thứ nhất giáng sanh mở đạo. Có biểu tượng là một vòng tròn có một chấm tại trung tâm vòng tròn đó, đứng trên con thiên nga, thể hiện vật bay trên không, tức là hình ảnh vô hình, mang đặc tính dương, là quyền năng chí tôn, tức là thượng đế vi chủ, quay mặt về phía tây, tức là chữ gốc đạo quy nguyên. Siva Phật thể hiện ngôi thứ hai là Pháp khi đấng ngôi thứ hai giáng sanh mở đạo, thì biểu tượng có hình chữ vạn, đứng trên con rắn 7 đầu hay là thất đầu xà, thể hiện vật bò sát đất, làm chủ thất tình lục dục, tức hình ảnh hữu hình, mang tính âm, là quyền năng của Phật mẫu vi chủ. Giai mặt về phía bắc, tức là khai cơ tiến hóa, đao độn hữu vi. Krishna Phật thể hiện ngôi thứ ba là Tăng khi đấng ngôi thứ ba giáng cơ mở đạo, thì có biểu tượng là cây thập tự giá, đứng trên con dao long, tức là cá hóa rồng, thể hiện ngôi thứ hai là khối âm và khối dương hợp nhất. Cá dưới nước là âm, rồng trên mây là dương, âm dương hợp nhất, là đắc đạo cá hóa rồng, tức là chúng sanh vi chủ, quay mặt về phía nam, tức trở về bổn giác thiện hành. Hình ảnh của ba vị gọi là Tam Thế Phật đứng trên bát quái đài, đầu lưng hướng về ba phía như một tam giác. Định của tam giác là Varaha, góc trái của tam giác là Siva, góc phải của tam giác là Krishna hay Chúa Giêsu đứng trên tam giác, như là một tam giác trên nóc tháp cổ Ai Cập trong hình một đồng của đô la Mỹ. Vậy tam giác là hình trụ vững bền chắc của công cuộc tạo ra càn khôn vũ trụ trong sinh diệt và trụ, hay quá khứ hiện tại tương lai. Sự trường cũ cũng không nằm ngoài tiên cơ hóa. Chân lý đạo vốn mênh mông, chúng ta tạm hiểu sơ là như thế. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình. Đừng quên like, đăng ký để ủng hộ mình nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những clip kỳ tới.